Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình ha. Thì bây giờ là hôm nay là một ngày, hôm nay là sẽ bão tuyết hết nguyên một ngày luôn các bạn. Thành ra là bây giờ là mình sẽ đi ra mình quét cái xe của mình cho nó bớt tuyết ha. Okay. Tuyết ngày hôm nay luôn các bạn. Thành ra là sẽ không ai đi đâu hết. Này là chỉ được trong nhà thôi. Đây. Lạnh luôn, giờ là âm 7 độ nữa này. Ok, bây giờ là mình sẽ cái xe đóng băng luôn. Các bạn biết sao không? Bây giờ cái tuyết nó mềm á, mình dễ làm. Một hồi cái nó nhiều rồi cái mình khó làm đó. Quá trời luôn. Mềm quá, như là bông vậy đó. Bây giờ mà mình không quét cái một hồi nữa đó, mà hết tuyết á, cái nó đông lại thành đá rất là khó luôn. Tuyết vẫn đang rơi. Áo chị dày luôn rồi. Bây giờ nó dự báo thời tiết là tới tối luôn á, tới khuya luôn, tới hết ngày hôm nay luôn á, rồi nó mới sẽ hết tuyết. Hôm nay là bão. Bây giờ thì khoảng 12 giờ trưa ha. Hôm nay bị bão tuyết. Chủ yếu là mình sẽ quét hai những cái mặt kiến á các bạn, để mà nếu mình có đi đâu á thì không phải mất công ha, không phải mất công mà mình đợi cho tuyết nó tan nha ha. Vì một hồi mà mấy bạn không quét á là nó cứng ngắc lại luôn, khó lắm. Bây giờ nó giống như bột vậy, dễ quét. Bây giờ là sẽ qua một chiếc nữa đó. Nào, các bạn thấy không, quá trời tuyết luôn. Đây là mình mới vừa dọn để cho nó có cái đường đi rồi đó. Bây giờ là mình sẽ dọn nó ha. Đã quá ha, nhìn đẹp ghê.
Okay. Wow. Để mình đi một vòng cho mấy bạn xem nha. Bây giờ tuyết nó vẫn đang rơi mấy bạn. Cái này là người ta mới vừa ủn tuyết đi rồi mấy bạn, chứ nãy là nó dày lắm. Không ai hết á. Trắng bóc hết. Trắng từ đầu đến cuối luôn ha. Ở bên đây là người ta đang ủn tuyết nè mấy bạn. Mình đi cho mấy bạn coi. Cái này là người ta ủn tuyết rồi nè. Thường là tuyết vừa rơi xong là sẽ có người ta tới người ta ủn xúc đi mấy bạn. Xúc qua hai bên đường ha. Đó, người ta đang ủn tuyết á. Chú đó chú ủn tuyết. Hay à. Nào ủn qua đây luôn. Đó. Thường thì nhà nào mà có điều kiện thì người ta sẽ mua cái xe ủn bạn, hoặc là người ta thuê cái người ta tới người ta ủn tuyết mấy bạn ha. Trắng bóp hết luôn mấy bạn. Trắng bóp à. Cái này nó cứng rồi. Chứ tuyết vừa rơi xuống thì nó mềm giống như là bông vậy. Khúc này người ta chưa có ủn nè. Này người ta chưa ủn nè. Trắng hết rồi. Đó, các bạn thấy không? Xung quanh không có ai, có một mình thôi á. Có một mình đi à. Nhà này người ta ở trong nhà hết mấy bạn. Hôm nay thì đa số là người ta sẽ cho nghỉ mấy bạn ha. Mọi người sẽ không đi làm đi học gì hết. Tại vì bão tuyết á. Ở nhà. Chạy xe lúc này rất là nguy hiểm mấy bạn. Mình không dám chạy đâu. Tại vì nó sẽ rất là trơn, dễ gây tai nạn lắm. Đó, mấy bạn thấy cái đường không? Cái đường này rất là trơn đó mấy bạn. Cái đường mà nó hơi đóng băng vậy là rất là trơn luôn ha. Đây là ngã tư đường. Cũng không có ai. Đó, chỉ có mấy cái xe thôi. Các bạn thấy không? Đây nó có cái xe ủn tuyết của chính phủ rồi các bạn. Đó, thấy không? Nó sẽ đi ủn tuyết xung quanh luôn. Nó cứ chạy vòng vòng vậy, xong rồi cái phía sau á là nó sẽ tự động nó rải muối á các bạn, để cho mình không bị trơn ha. Nè, giống cái xe này nè mấy bạn. Rồi phía sau đó nó có cái máy nó tự rải muối luôn. Ok không?
Lạnh không? Trời đất ơi. Trời ơi, nó bạo lực. Bạo lực kìa. Bạo lực quá. Đạt bạo lực quá. Đây. Bạo lực. Trời đất ơi, nó bạo lực. Đi. Nè nó bỏ tay vô túi áo á. Không. Bỏ tay vô áo nè. Không. Không à? Đi. Đi với mami. Chừng té nha. Wow. Đi đây à? Wow. Ôi ôi. Ôi ôi. Thật sự loạn trạng không hề nhẹ nha. Bỏ tay vô áo đi cho nó đỡ lạnh. Trời ơi. Đi trống hồi ướt hết dài luôn nè. Đi ngoài này. Hả? Lại ướt dài vô. Ướt rồi hả? Thôi đi vô ha, đi vô. Lạnh không? Rồi không sao luôn hả? Hay dữ gì? Ốc có dễ hơn cưng ngon lắm. Đi về nha. Ngon nè.